Thuyết trình là phần ám ảnh nhất khi mà mình còn là sinh viên hết anh chị. Làm những cái bài thuyết trình khi mà kết thúc môn, hoặc là những cái bài thuyết trình để mà tốt nghiệp á, không phải vì nó khó mà bởi vì tốn rất là nhiều thời gian để chúng ta làm những bài thuyết trình đó. Đặc biệt là những bài thuyết trình mà anh chị làm với nhóm á, mà gặp những thành viên mà ABCZ á, không có làm chung được với chúng ta. Sau này á, khi mà đi làm á, thì mình cũng làm những bài thuyết trình, có thể là báo cáo về doanh số nè, báo cáo về tiến độ, hoặc là những cái dự án mới á, chúng ta đều cần phải làm bài thuyết trình. Mình nghĩ cho anh chị cũng rất là thường xuyên làm những bài thuyết trình kiểu như vậy, đúng không? Khi mà chúng ta làm một bài thuyết trình á, khâu mà mất thời gian nhiều nhất á, đó là khâu mà chúng ta chọn những cái mẫu thuyết trình như thế nào, rồi trình bày nội dung, rồi chọn hình ảnh chúng ta đưa vào đó. Thực tế nội dung á, có thể là không phải khó đâu, chúng ta có thể làm trong vòng vài tiếng đồng hồ là xong rồi. Nhưng mà khâu mà trình bày hoặc là làm cái bài thuyết trình đó mà ra một cái sản phẩm mà hoàn chỉnh á, để mà có thể trình chiếu được á, thì cực kỳ là mất thời gian anh chị. Thì trong video hôm nay á, Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị một công cụ AI chúng ta có thể làm thuyết trình hoàn toàn tự động hết anh chị. Anh chị chỉ cần cung cấp cái phần idea cho nó, hoặc là anh chị chỉ cần cung cấp cái bản rap, bản thuyết trình, những cái nội dung mà outline chúng ta đã chuẩn bị á, hoặc đơn giản chúng ta chỉ cần đưa một đường link vào thôi. Và công cụ AI này á, nó sẽ viết cho chúng ta một cái bài thuyết trình hoàn chỉnh anh chị, từ đầu tới cuối. Nó sẽ tự động nó chọn những hình ảnh cho chúng ta, căn chỉnh lề cho chúng ta, format cái bài thuyết trình đó cho đẹp, cũng như là đưa những icon chèn vào, đưa những cái điểm chính trong cái bài thuyết trình của chúng ta vào anh chị. Rất là tiện lợi và cực kỳ là nhanh chóng. Anh chị hoàn toàn có thể tạo một bài thuyết trình như thế này chỉ trong vòng 1-2 phút thôi anh chị, là chúng ta đã có một bài thuyết trình chúng ta sử dụng được rồi. Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn cho anh chị cách để sử dụng công cụ này ha. Nếu như đây là lần đầu tiên mà anh chị đến với channel của mình á, thì mình sẽ giới thiệu mình là Tuấn từ channel Nghề Công Sở, và channel của mình á, thì chuyên chia sẻ các kiến thức về AI để áp dụng vào thực tế và cuộc sống. Anh chị có thể xem rất là nhiều video trên channel của mình ha. Nếu như anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị, và chúng ta sẽ vào video làm thuyết trình hoàn toàn tự động với AI ha anh chị. Đầu tiên á, để sử dụng công cụ này anh chị hãy vào trang là gamma.app ha. Đường link mình sẽ để dưới phần mô tả cho anh chị dễ tìm ha. Vào đây á, thì chúng ta sẽ gặp ngay một cái giao diện và một cái video. Video này đó, nó giống như những tình huống mà mình nói lúc đầu á, tức là họ đang loay hoay, họ làm những cái bài thuyết trình và bị bí idea ha, hoặc là những cái team trong đây làm cực kỳ là mất thời gian ha anh chị. Đây gần như là điểm chung và ai cũng gặp phải rồi anh chị. Chúng ta kéo xuống dưới chúng ta sẽ thấy ha, đây nó có giới thiệu một số tính năng cho chúng ta. Ví dụ như tính năng tạo biểu đồ này, hoặc là đưa những cái nội dung này, để tạo hình ảnh nữa anh chị. Tất cả mọi thứ all in one ở trong một cái công cụ này hết ha. Để mà sử dụng thì rất đơn giản, chúng ta sẽ sign up free nè. Chúng ta sẽ đăng nhập một tài khoản vào đây. Và bên dưới phần bình luận ha, mình sẽ tặng cho anh chị một tài khoản Pro. Anh chị có thể sử dụng được cho cái công cụ AI này nhé. Anh chị hãy để lên một comment dưới phần bình luận ha, và mình sẽ inbox, mình sẽ gửi cho anh chị một tài khoản Pro. Anh chị có thể dùng thử Gamma này ha anh chị. Sau khi mà chúng ta đăng nhập vào thì đây là giao diện chính của Gamma này. Để mà chúng ta có thể sử dụng, anh chị bấm vào phần là Go to App ở đây ha. Bên đây chúng ta sẽ có một mục như thế này. Nó sẽ đưa chúng ta về cái app. Và đây là giao diện chính của chúng ta. Thì anh chị có thể thấy ở trên cùng chúng ta sẽ có các phần là Renew nè, rồi New Room Blank nè, hoặc là Import ha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu cái phần đầu tiên là Renew. Khi mà chúng ta bấm vào đây thì nó sẽ hỏi anh chị là những cái nội dung nào chúng ta sẽ đưa lên và bằng cái cách thức nào. Ví dụ như cách đầu tiên là chúng ta đưa vào bằng cách là test nè, tức là chúng ta chỉ cần gõ những cái nội dung vào đây. Cách thứ hai là chúng ta sẽ đưa một câu lệnh thôi, tức là một cái idea thôi, và nó sẽ tạo ra cho chúng ta hoàn chỉnh. Cách thứ ba là đưa một cái bài viết, hoặc là một cái file, hoặc là một cái URL, tức là một cái link có thể là link sản phẩm chúng ta, hoặc link bài báo gì đấy, chúng ta có thể làm được hết ha. Mình sẽ thử cái cách đầu tiên trước, tức là pass in test ha. Rồi ở đây ví dụ như bây giờ mình có nội dung rồi, anh chị có thể copy trực tiếp vào đây ha. Còn nếu mà anh chị chưa có nội dung, anh chị có thể yêu cầu ChatGPT viết. Ví dụ ở đây mình để yêu cầu ChatGPT viết là lộ trình 10 bước giảm cân chẳng hạn. Thì ở đây là cái nội dung ChatGPT đã viết cho mình sẽ copy vào đây chẳng hạn. Đấy. Khi mà chúng ta đã copy vào đây rồi anh chị sẽ kéo xuống dưới ha, chúng ta sẽ thấy các phần như thế này. Là anh chị sẽ muốn làm cái bài thuyết trình hay là một cái web page, tức là cái trang web chúng ta, hoặc là một tài liệu. Thì ở đây mình sẽ chọn là một cái bài thuyết trình ha. Và khi mà chúng ta chọn bài thuyết trình thì anh chị có thể chọn theo cái định dạng nào. Ví dụ như chọn là default, tức là theo cái định dạng của Gamma này nó tạo ra chúng ta.
Còn mình thì thường sẽ thích chọn dạng mà traditional, tức là cái dạng 16:9 á. Nếu như anh chị sử dụng máy chiếu dạng mà đứng á, thì anh chị cũng có thể chọn dạng 43 như thế này ha anh chị. Còn mình sẽ chọn 16:9 như thế này. Sau khi continue ha, thì ở đây nó cũng tiếp tục ra cho chúng ta một số phần như thế này. Đặc biệt á, phần bên tay trái anh chị sẽ thấy ha, ở đây có một cái phần là output language ha. Chúng ta có thể chọn cái ngôn ngữ làm cho cái bài thuyết trình chúng ta, ví dụ tiếng Việt, tiếng Anh gì đấy. Nếu như chúng ta để bình thường như thế này thì nó sẽ tự động nó detect cái ngôn ngữ này như thế nào thì nó sẽ tự động nó đưa qua đây. Ví dụ như đây mình copy vào đây tiếng Việt thì nó sẽ tự động nó ghi tiếng Việt cho mình phần output ha. Phần dưới đây á, chúng ta có thể tạo ra bao nhiêu card, tức là bao nhiêu slide á, anh chị có thể tạm hiểu như vậy. Ví dụ như mình tạo ra khoảng 12 slide đi, mình sẽ chọn 12 slide và mình bấm vào continue anh chị. Tiếp tục nó sẽ đưa chúng ta đến một cái kho giao diện để mà chúng ta có thể sử dụng. Ví dụ như anh chị có thể chọn một cái dạng trắng hoặc là tối hay là sáng hay là màu như thế nào anh chị thích ha. Ví dụ như mình thì mình sẽ thường chọn một cái dạng hơi tối tối một tí, ví dụ như thế này. Sau khi mà mình chọn xong á thì mình bấm vào generate ha. Và khi bấm vào generate rồi anh chị sẽ thấy một điều rất là kỳ diệu ha, tức là nó sẽ viết ra nội dung cho chúng ta. Dựa trên cái nội dung lúc nãy mà mình copy vào á thì nó từ nội dung đó, những cái nội dung nào chính á, nó sẽ lấy ra, còn những nội dung nào mà còn thiếu á, nó sẽ viết ra phù hợp với cái nội dung đó anh chị. Rất là hay ha. Đồng thời anh chị sẽ thấy ha, nó tạo ra các icon như thế này nè, hoặc là tạo ra những cái hình ảnh ha, toàn bộ là từ AI hết nha anh chị. Nên khi mà chúng ta sử dụng một cái bài thuyết trình như thế này á, chúng ta không có sợ vấn đề về bản quyền khi mà sử dụng hình ảnh anh chị, bởi vì tất cả mọi thứ nó đều tạo ra bằng AI hết mà. Anh chị sẽ thấy ha, nó tự động bố cục cho chúng ta. Ví dụ như phần bên này á là phần chữ, phần bên này là phần hình, rồi các slide tiếp theo á thì nó bố cục phần bên này là hình, còn phần bên này là chữ ha. Đồng thời á, nó tự động bổ sung cho chúng ta cái icon, ví dụ như anh chị thấy đây nè, phần rau xanh nè, rồi phần protein nè, phần trái cây nè ha. Đấy, mỗi slide nó sẽ làm một cái kiểu khác nhau. Đương nhiên là nó sẽ chung một cái định dạng nào đấy, chung một cái màu nào đấy, chung một cái theme ha. Nhưng mà mỗi slide nó sẽ định dạng khác ha, nó không có làm giống như tất cả mọi thứ hết, thì nó sẽ tránh cái sự nhàm chán anh chị. Chúng ta có thể thấy ở đây thì nó để cái banner hình ở trên cùng ha, và dưới đây nó sẽ đưa thành cái dạng là step by step anh chị. Đó, đánh dấu 1 2 3 ha. Rất là nhanh anh chị. Chỉ mất khoảng 1 phút thôi là nó tạo cho mình một cái bài thuyết trình giống như thế này rồi. Nếu như chúng ta làm một bài thuyết trình như thế này á, nhanh thì có thể là vài chục phút, hoặc là chậm á, có thể là vài tiếng anh chị. Bởi vì chúng ta sẽ cần phải chọn cái theme như thế nào, cần chọn cái chủ đề như thế nào, sau đó chúng ta đưa chữ vào đây, rồi sau đó chúng ta lại tiếp tục chọn hình như thế nào anh chị, rồi format chữ nè, phần tiêu đề trên đây thì cỡ chữ bao nhiêu, màu sắc như thế nào, phần dưới này phần subtitle thì lại là cỡ chữ bao nhiêu, màu sắc như thế nào. Chúng ta rất là mất thời gian. Chưa kể là khi mà chúng ta sử dụng như thế này á, những cái icon như thế này nè, nó nhỏ, nó rất là mất thời gian chị. Làm thì không có khó, nhưng mà cực kỳ mất thời gian khi mà chúng ta insert từng phần nhỏ như thế này ha. Thì công cụ AI Gamma này nó cho phép chúng ta tạo ra một cái bài thuyết trình cực kỳ nhanh anh chị, rất là phù hợp nếu như chúng ta đang làm cho công ty, chúng ta cần thuyết trình về doanh số nè, chúng ta cần báo cáo tiến độ công việc nè, chúng ta cần trình bày những dự án mới nè, hoặc là anh chị giáo viên chúng ta cần làm những cái bài thuyết trình dự thi, hoặc là chúng ta cần làm những bài thuyết trình dự giờ, làm những bài thuyết trình mà để mà giảng dạy anh chị, cực kỳ là tốt ha. Ngay cả những bạn sinh viên khi mà chúng ta có những idea để chúng ta làm một bài thuyết trình về chủ đề nào đấy, hoặc là bài thuyết trình tốt nghiệp, hoặc là bài thuyết trình về cuối khóa, chúng ta đều có thể sử dụng cái Gamma.app này để chúng ta làm một cái bài thuyết trình ha. Và nếu như anh chị cần thì anh chị có thể để lại một comment ở dưới phần mô tả ha. Mình sẽ tặng cho anh chị một tài khoản Pro để chúng ta có thể sử dụng Gamma app này ở phiên bản Pro anh chị, nó sẽ không bị giới hạn cái gì hết. Ok anh chị, khi mà nó tạo ra nội dung như thế này rồi chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa những nội dung như thế này. Ví dụ ở đây mình sẽ thấy bước 1 xác định mục tiêu nè. Mình thấy cái phần này có thể là bị thừa, mình nhấp vào đây và mình có thể xóa nó đi anh chị. Đấy, thì nó sẽ tự động nó căn chỉnh lại những phần khác ha. Còn nếu như anh chị cần thì anh chị cũng có thể thêm vào. Ví dụ như đây mình xóa thêm một phần này nữa đi, thì nó tự động nó căn chỉnh ra cho chúng ta những phần như thế này. Nó không phải là khi mà chúng ta xóa phần đó đi thì nó sẽ bị mất cái phần đó, nó bị trống phần đó ha. Thì không phải như vậy ha. Còn đối với những hình ảnh ví dụ như những hình ảnh như thế này, anh chị có thể không thích những hình ảnh này, anh chị hoàn toàn có thể chỉnh sửa những hình ảnh này. Chúng ta chỉ cần nhấp vào hình ảnh này, ở đây nó sẽ có một cái nút là hình cây viết để chúng ta nhấp để chúng ta chỉnh sửa. Chúng ta chỉ cần nhấp vào đây thì nó sẽ hiện ra một cái trang để chúng ta có thể tạo ra hình ảnh mới anh chị. Nó giống như là trong Midjourney hoặc là trong một số công cụ khác nhưng mà nó tích hợp vào đây những cái nền tảng để tạo hình ảnh rất là đẹp anh chị.
Chúng ta có thể điều chỉnh đoạn rơm này chẳng hạn, anh chị có thể viết lại như thế nào đấy, anh chị có thể làm như thế nào, hoặc là chúng ta có thể điều chỉnh theo cái khung hình, kích thước ngang dọc gì đấy, chúng ta hoàn toàn có thể làm được anh chị. Sau đó chúng ta sẽ bấm vào Generate để cho nó tạo lại cho chúng ta hình ảnh mới ha. Khi mà chúng ta bấm vào Generate nó tạo cho chúng ta những hình ảnh mới ha. Và chúng ta thích hình ảnh nào anh chị hoàn toàn có thể sử dụng ha. Ví dụ mình thích hình ảnh này nhất thì mình nhấp vào đây, thì tự động nó sẽ đưa ra cái hình ảnh đó ra ngoài đây để mà thay thế hình ảnh cũ anh chị. Sau khi mà chúng ta làm xong hết thì bước đơn giản nhất là chúng ta sẽ export cái file này ra để chúng ta có thể sử dụng liền ha. Thì để export anh chị nhấp vào cái nút 3 chấm ở đây nè, chúng ta sẽ có một cái nút 3 chấm ở đây ha. Nhấp vào đây và chúng ta sẽ thấy có cái chữ export ha. Khi mà export thì chúng ta có thể chuyển ra file PDF nè, file PowerPoint hoặc là file hình ảnh anh chị. Ví dụ như mình cần chuyển ra file PowerPoint đi, mình sẽ nhấp vào phần PowerPoint ha. Đấy, rất nhanh chóng anh chị, nó đã xuất ra cái file PowerPoint cho mình và mình có thể hoàn toàn chỉnh sửa sử dụng cái file PowerPoint đó. Đây anh chị, đây là file PowerPoint mà mình đã xuất ra đây anh chị. Rất là dễ ha, nhanh chóng nữa. Và chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa trực tiếp trong file PowerPoint này đương nhiên rồi. Anh chị có thể thấy ha, nếu như chúng ta làm một cái bài PowerPoint như thế này thì nó sẽ tiết kiệm cho chúng ta rất là nhiều thời gian ha. Một cái cách sử dụng khác của Gamma này là anh chị có thể đưa ra một cái ý tưởng thôi và nó tự động nó viết nội dung cho chúng ta ha. Ví dụ như vào đây mình nhấp lại cái phần là Create New ha, mình chọn lại phần Generate thôi ha. Tức là chúng ta sẽ chỉ đưa cái phần ý tưởng thôi. Ví dụ như bây giờ mình sẽ có một cái ý tưởng là giới thiệu về các loại côn trùng đi, để giảng dạy đi, thì mình chỉ cần đơn giản là viết cái nội dung vào đây, ví dụ như thế này. Sau khi mà chúng ta đã đưa phần ý tưởng chúng ta vào rồi thì chúng ta sẽ chọn đây bao nhiêu phần slide ha. Ví dụ như đây mình cần khoảng 10 slide chẳng hạn. Và định dạng như thế nào? Định dạng 16:9 này, hoặc là định dạng 43 ha. Và ngôn ngữ đầu ra của chúng ta là gì? Ví dụ như đây mình cần làm tiếng Việt, mình kéo xuống dưới và mình sẽ chọn tiếng Việt ha. Sau đó mình sẽ tạo ra cái phần outline trước bằng cách là bấm vào Generate Outline nè. Thì trong đây Gamma tự động nó viết ra cái phần outline cho chúng ta ha. Ví dụ như đây nó có 10 phần tương ứng với 10 slide ha. Anh chị thích cái điểm nào đấy anh chị có thể giữ lại, còn nếu không thì chúng ta hoàn toàn có thể sửa hoặc là xóa những cái phần này anh chị. Ví dụ như xóa thì chúng ta chỉ cần nhấp vào đây để chúng ta delete ha. Hoặc là anh chị có thể thêm vào một cái thẻ nữa bằng cách là nhấp vào đây nè, chúng ta chọn ha. Mọi thứ nó rất là trực quan anh chị, cực kỳ là dễ sử dụng ha. Khi mà chọn xong hết rồi thì chúng ta sẽ bấm vào Continue. Và ở đây chúng ta cũng tiếp tục chọn một cái theme. Ví dụ như đây mình sẽ chọn một cái theme sáng hơn chẳng hạn, như thế này. Sau đó mình bấm vào Generate anh chị. Cũng rất là nhanh chóng anh chị, Gamma sẽ viết cho chúng ta những cái nội dung như thế này. Tự động nó tạo ra một bài thuyết trình dựa vào cái idea chúng ta ban đầu thôi. Lúc đầu chúng ta chỉ đưa nó một idea thôi anh chị. Và nó tự động nó tạo ra dàn bài cho chúng ta. Sau đó nó tạo ra một cái bài này, nó tìm hình ảnh nào phù hợp để nó chèn vào anh chị. Đấy, nó bố cục như thế nào. Ví dụ đây có phân loại côn trùng nè, có bộ cánh cứng nè, bộ cánh màng nè, bộ cánh nửa cứng và bộ cánh thẳng nè. Đấy, anh chị có thể xem ha, anh chị có thể check lại những thông tin này nó có đúng hay không ha. Khi mà nó làm vào đây rồi thì tự động nó tìm những hình ảnh nó đưa vào đây ha anh chị. Những icon này, đó, ví dụ như mật ong thì có cái icon hình mật ong ha. Nếu như chúng ta làm bình thường thì chúng ta sẽ rất là khó để tìm những icon kiểu như này mà đúng ý anh chị. Hoặc là có thể là nó có nền, hoặc là có thể nó không đồng nhất ha. Ví dụ như 4 icon này thì đều là đồng nhất với nhau này. Nó chèn vào đây nhìn rất là đẹp ha anh chị, màu sắc rất là đẹp và nó đã format theo một cái theme như vậy rồi, cực kỳ là đẹp ha. Đây những cái phần như thế này ha, nó đã làm cho chúng ta rồi, cực kỳ là đỡ mất thời gian của chúng ta trong việc mà trình bày một cái file PowerPoint như thế này để chúng ta có thể trình chiếu anh chị. Chúng ta cũng sẽ export cái file này ra. Đây, ví dụ như mình sẽ export dạng PDF đi. Khi mà sử dụng Gamma này chúng ta cũng có một cái lưu ý, tức là trên Gamma này sẽ sử dụng một số cái font mà chúng ta có thể là không có ở trong máy. Khi mà chúng ta lưu về dạng PDF thì đương nhiên là các font đó nó sẽ không có bị lỗi đâu. Nhưng mà khi mà anh chị export ra dạng PowerPoint thì có thể cái font đó khi mà chúng ta mở trên máy chúng ta sẽ bị lỗi anh chị. Đơn giản là bởi vì cái font đó ở trên Gamma có nhưng mà trong máy anh chị không có. Rất là đơn giản, chúng ta có thể sử dụng như thế này. Ở đây anh chị sẽ thấy ví dụ như trong cái bài mà côn trùng này nó sẽ yêu cầu là để mà nhìn thấy được cái file này ở trong PowerPoint mà đẹp nhất thì nó sẽ cần hai cái font, đó là Arimo và font Outfit anh chị. Thì chúng ta chỉ cần đơn giản nhấp vào font Arimo này, nó sẽ đưa lên một cái trang ở Google Font anh chị, là cái font nào mà nó sử dụng, anh chị chỉ cần nhấp vào cái chữ Get Font. Sau đó chúng ta download on. Khi mà nó download on về thì nó sẽ download cho chúng ta một cái file giống như thế này. Đây, ví dụ như cái file này anh chị có thể thấy là cái font về Arimo ha.
Ở trong đây nó có hai cái phong là nó sử dụng, anh chị chỉ cần double click vào đây, chúng ta nhấp vào phần install thì nó sẽ cài cái phong đó vào trong cái máy chúng ta. Rất là đơn giản thôi chị. Chỉ cần vài bước đơn giản như vậy thôi ha, là chúng ta có thể điều chỉnh được cái phần nội dung PowerPoint hoàn toàn theo cái phong của ở trong Gamma làm, và không có bị lỗi về phần văn bản, phần gì hết ha anh chị. Những cái phần mà tải trên Google này thì anh chị cũng có thể yên tâm ha, bởi vì đây là trang chủ của Google và nó cũng không có phải là có cái dạng virus hay gì đâu, anh chị cũng đừng có lo lắng ha. Chúng ta chỉ cần nhấp vào các file mà TTF nè, đấy, chúng ta bấm vào install ha, thì nó sẽ cài các phong này vào trong máy cho chúng ta. Rất đơn giản thôi. Đấy, ví dụ như nãy là mình cài xong cái phong Arimo rồi nè, bây giờ là mình cần thêm cái phong là Outfit ha, thì mình chỉ cần nhấp vào phong Outfit, nó cũng đưa tiếp cho mình một cái đường link của Google Phong như thế này, và anh chị chỉ cần nhấp vào Get Phong nè, Download On nè, thì chúng ta lại tiếp tục chúng ta làm lại như cái bước lúc đầu thôi. Thì như vậy á, nó đã xong hết anh chị. Đã có hai phong như thế này, chúng ta trong máy chúng ta có hai phong, trên Gamma cũng sử dụng giống hai phong như thế này, thì chúng ta có thể chỉnh sửa không bị sợ bị lỗi ha. Một cách sử dụng thứ ba nữa đó là cái cách sử dụng chúng ta chỉ cần đưa cái đường link vào thôi anh chị, cực kỳ là hay ha. Ở đây chúng ta có thể nhấp vào phần import file hoặc là URL nè, sau đó chúng ta đưa một đường link chúng ta vào bằng cách là import from URL ha anh chị. Nhấp vào đây, chúng ta đưa một đường link vào đây thôi. Ví dụ như bây giờ mình chưa có đường link đó đi, mình lên VN Express mình tìm một cái bài viết chẳng hạn, ví dụ như bài về đoạn thuế công Trump đi chẳng hạn ha, mình sẽ copy cái bài này chẳng hạn, mình đưa vào trong Gamma, đấy, mình import vào ha. Thì Gamma này tự động nó đọc cái nội dung ở trong cái đường link mà mình đã gửi anh chị, sau đó nó sẽ chắc lọc ra những cái nội dung nào là những nội dung chính, từ nội dung chính đó nó sẽ đưa ra những cái nội dung nào mà phù hợp để mà đưa lên cái bài PowerPoint anh chị. Rất là đơn giản thôi, không có gì khó hết. Đấy, mình chỉ cần bấm vào continue ha. Khi mình bấm vào phần continue rồi thì anh chị sẽ thấy ha, mình kéo xuống dưới nè, đây là bài nội dung ở trong cái bài VN Express mà mình đã copy ha. Sau đó chúng ta cũng tiếp tục chọn những phần cài đặt cho bài PowerPoint này, ví dụ như là chọn ngôn ngữ đầu ra nè, tiếng Việt chẳng hạn, hoặc là format, ví dụ như chúng ta chọn thời gian 16:9 thì chúng ta chọn vào traditional này, hoặc là chọn bao nhiêu slide, mình có thể chọn 15 slide chẳng hạn. Đấy, mình sẽ bấm vào continue chẳng hạn. Chúng ta cũng tiếp tục chọn thêm, ví dụ như bây giờ mình chọn thêm màu sáng này đi, và mình bấm vào generate. Đây anh chị có thể thấy ha, nó sẽ raw dữ liệu từ trang web này và nó sẽ đưa vào đây những cái phần chính nè anh chị. Trong bài báo này thì nó có rất là nhiều nội dung anh chị, và mình cũng không biết là nội dung nào nó sẽ sắp xếp như thế nào. Khi mà chúng ta đưa vào Gamma này sẽ tự động nó sẽ chọn ra những cái nội dung nào chính anh chị, và nó bắt đầu nó sắp xếp lại ha. Đó, nó thêm những cái hình ảnh, rồi những cái phần giống như thế này là tác động tiềm tàng anh chị sẽ thấy ha. Đó, nó sẽ làm nổi bật lên những cái con số nào mà chúng ta cần chú ý, bởi vì khi mà chúng ta làm bài thuyết trình mà đưa nội dung lên á, không phải là chúng ta sẽ đưa tất cả những gì chúng ta nói anh chị, chỉ đưa những điểm chính, khán giả sẽ nhìn thấy ngay và khán giả sẽ nhìn biết đó là cái nội dung chính là cái gì. Sau đó người thuyết trình lại tiếp tục diễn giải cái nội dung chính đó ra thành những cái nội dung chi tiết hơn nữa anh chị. Nên ở đây anh chị sẽ thấy nó tự động nó tìm những cái nội dung nào phù hợp và nó đưa ra đây, anh chị sẽ thấy. Và tất cả những hình ảnh trong đây đều là hình ảnh từ AI tạo ra nha anh chị. Ví dụ như hình ảnh ông Trump này cũng là hình ảnh từ AI tạo ra ha, chứ nó không phải là nó lấy từ trong cái bài viết của chúng ta đâu nha. Đấy là cái cách mà chúng ta có thể sử dụng Gamma anh chị, cực kỳ là nhanh và đỡ tốn thời gian chúng ta. Ví dụ như khi mà anh chị có một link về sản phẩm, anh chị có một cái bài về sản phẩm, thì chúng ta có thể đưa lên đây và nó tự động nó đưa cái nội dung vào đây, nó tạo ra chúng ta một cái bài thuyết trình ha. Đương nhiên á, khi mà chúng ta đưa một sản phẩm thực tế chúng ta thì AI nó sẽ tạo ra hình ảnh nó bị lỗi anh chị. Nó có thể tạo ra những hình ảnh chung chung, kiểu như hình ảnh kiểu như này á, là hình ảnh chung chung này. Còn hình ảnh mà về sản phẩm thực tế chúng ta có thể bị lỗi, thì lúc đó chúng ta chỉ cần đơn giản thay thế cái hình ảnh đó bằng hình ảnh sản phẩm chúng ta thấy anh chị. Rất là đơn giản ha. Đó là công cụ Gamma.app anh chị, một công cụ cực kỳ mạnh để chúng ta có thể làm một bài thuyết trình hoàn toàn tự động bằng AI chỉ trong 1 phút thôi anh chị. Và nếu như anh chị quan tâm công cụ này á, anh chị thích sử dụng công cụ này á, thì mình có tặng cho anh chị một tài khoản Pro. Khi mà anh chị muốn sử dụng công cụ này, chúng ta muốn sử dụng những chức năng cao nhất của công cụ này mà không bị giới hạn á, thì mình sẽ tặng anh chị một tài khoản Pro ha. Anh chị hãy comment ở dưới phần video này ha, và mình sẽ inbox, mình sẽ gửi cho anh chị một tài khoản Pro ha anh chị có thể sử dụng ha. Còn nếu như anh chị muốn nâng cấp tài khoản của anh chị á, thì chúng ta cũng có thể tham khảo cái giá như thế này ha anh chị. Nếu như trả theo tháng á, thì tài khoản miễn phí chúng ta sẽ có là 400 AI Reddit để mà sử dụng trong cái tài khoản đó ha, và chỉ có thể tạo ra được khoảng 10 slide thôi anh chị. Tài khoản Plus á,
nó sẽ là 10 đô một tháng anh chị, và nó có thể sử dụng được những cái tính năng như thế này. Còn tài khoản cao nhất là tài khoản Pro là 20 đô một tháng anh chị, và nó có thể sử dụng được những tính năng này. Đấy, nếu như chúng ta muốn thì chúng ta hoàn toàn có thể tự nâng cấp. Ok anh chị, đó là Gamma.app, và nếu anh chị thấy video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Đừng quên là nếu mà anh chị muốn sử dụng công cụ này một cách miễn phí ở tài khoản Pro, anh chị hãy comment với phần bình luận ha, mình sẽ inbox và mình sẽ gửi cho anh chị tài khoản Pro đó để chúng ta có thể sử dụng anh chị. Và hiện tại Tuấn cũng có một khóa e-learning về AI để giúp cho anh chị làm những cái video, những cái hình ảnh về AI rất là thực tế anh chị. Ví dụ như những video như thế này, chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng vào những cái sản phẩm thực tế của chúng ta, những sản phẩm cho doanh nghiệp của chúng ta, những sản phẩm cho shop của chúng ta anh chị. Chúng ta chỉ cần đưa những sản phẩm đó và chúng ta tạo ra những cái sản phẩm mới dựa trên những sản phẩm đó anh chị. Có thể là mẫu sẽ tương tác với sản phẩm của anh chị. Đương nhiên là chúng ta không phải là chụp hình mẫu tương tác với sản phẩm của anh chị rồi, mà chúng ta sẽ hoàn toàn tạo ra từ trong AI anh chị. Và trong khóa e-learning này mình có hướng dẫn cực kỳ chi tiết cho anh chị, bắt đầu từ con số 0 đến khi mà chúng ta có thể làm được những video kiểu như thế này anh chị. Nếu như anh chị quan tâm về khóa e-learning này thì anh chị có thể xem ở dưới phần mô tả, mình sẽ để đường link ở dưới đó và anh chị có thể xem ha. Rất cảm ơn anh chị, và chúng ta sẽ hẹn gặp lại trong các video lần tới trên channel Nghề Công Sở. Bye bye anh chị.